Chào các bạn, mình là Lê Hoàng. Thì hiện tại Hoàng đang công tác tại phòng thu Lê Hoàng Studio. Thì hôm nay Hoàng sẽ giới thiệu đến các bạn một loại dây livestream mới, đó là dây livestream XOX MA2. Thì đây là cái XOX MA2. Nó dùng để phát livestream trên Facebook, Bigo, TikTok, hay là khi mà các bạn không có nhiều thời gian để quay phim này kia, thì khi các bạn hát bằng sao card XOX K10 hoặc các loại sao card khác, thì các bạn chỉ cần ghi một cái đầu này vào trong cái điện thoại của các bạn và một cái đầu này vào trong sao card, thì khi các bạn mà quay phim á, thì các bạn sẽ lấy được hết cái âm thanh từ cái bộ sao card của chúng ta vào trong điện thoại chỉ với cái nút bấm quay phim trên điện thoại thôi, rất là đơn giản. Đó, thì cái dây của nó được thiết kế lại nhìn rất là tiện gọn này các bạn. Đây thì nó không có kết nối rườm rà như cái sợi dây XOX MA1 nữa, và người ta không có xài cái đó. Âm thanh của nó thì nó rất là, nhiều khi thì xài những cái rất lâu ngày các bạn, nó bị lỏng rồi nó âm thanh ra rất là kém. Thì đây là nó liền luôn nè các bạn. Đó, thì nó có 3 cái sợi dây thế này. Một cái đầu đen này thì kết nối vào điện thoại của chúng ta, còn cái đầu màu xanh này không sử dụng, đầu màu hồng này thì kết nối vào sao card. Rồi ở đây thì nó có cái phím bấm, phím gật qua gật lại nè. Thì ở đây nó có ghi là XOX B và A, được chưa bạn? Rồi thì nó sẽ có chế độ dùng cho Android hoặc là iOS, thì các bạn sử dụng cái nào cũng được hết. Mình không có quy định là nó dùng cho điện thoại iPhone hay là điện thoại Samsung, Android gì đó, mà các bạn cứ bật qua bật lại. Thì khi mà thấy cái nào mà chất lượng âm thanh của điện thoại mình tốt thì mình cứ giữ lại vậy nha các bạn. Đó, rất là đơn giản. Còn đây là cái cục phát livestream XOX MA1 đây. Thì trước đây chưa có MA2 thì chúng ta sử dụng cái cục này, nhưng mà cục này nó rất là rườm rà các bạn. Các bạn xem, nó rất là rườm rà. Rồi nè, mình phải kết nối giữa hai đầu bằng hai cái sợi dây này nữa. Nhìn rất là rườm rà, nhìn rất là rối mắt. Đó, chúng ta phải gắn vô tùm lum hết. Thì như vậy thì cái chất lượng âm thanh của nó sẽ không được tốt. Nó có 4 cái đầu như thế này nè. Đó, 4 cái đầu thì chúng ta cứ cắm vào trong này, rồi bên này nữa cắm vào trong này, mà nó rất là nhiều lỗ nữa các bạn thấy không? Đó, thì như vậy thì sẽ rất là khó khăn, và với những cái anh chị nào mà không rành về công nghệ thì coi như cầm cái này là chết ngắt luôn. Đó, cho nên là cái này thì bên Hoàng không có sử dụng nữa, mà Hoàng sẽ quẳng nó qua một bên, và lúc này thì mình sẽ sử dụng cái cục này XOX MA2 nhớ nha các bạn. XOX MA2 thì hiện giờ bên phòng thu Hoàng thì đang cung cấp các sản phẩm thu âm về sao card micro cũng như là dây phát livestream. Thì bạn nào có nhu cầu thì liên hệ với Lê Hoàng qua số điện thoại là 098 97 37 960. Thì hàng bên Hoàng sẽ bảo hành 1 năm, chính hãng 12 tháng, và trong quá trình các bạn sử dụng có những cái gì mà trục trặc thì Hoàng sẽ 1 đổi 1 cho các bạn. Đó, rồi cảm ơn các bạn. Thì các bạn nhớ đăng ký subscribe kênh YouTube của Lê Hoàng nhé. Chào các bạn.